We've talked quite a bit about a couple of different aspects of the background to the New Testament, the context in which it's in, and we're going to return to that conversation tomorrow. Chúng ta đã nói khá nhiều về các cái vấn đề liên quan đến bối cảnh của Tân Ước, và ngày mai chúng ta sẽ còn nói tiếp về cái vấn đề này một chút nữa. However, this is a class about the New Testament, and so we really ought to study at least something about the New Testament itself each day. Tuy nhiên đây là môn học về Tân Ước, cho nên có lẽ chúng ta đều muốn là mỗi một ngày thì chúng ta có học một cái gì đó về bản thân chính Tân Ước đó, chứ không phải chỉ là bối cảnh. So, we're going to move to part 2, section A of the outline. Và vì vậy bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần 2, mục A. And we're going to talk about the Gospel of Mark. Và chúng ta sẽ nói về sách Tin lành theo Mark, sách Phúc âm theo Mark. So, ở trong trang số 10 của tài liệu đấy ạ. So with each of these Gospels, we're going to talk about three things. We're going to talk about its composition, and then we're going to talk about its content, and then we're going to talk about its message. Và đối với mỗi một sách phúc âm như này thì chúng ta sẽ nói về 3 cái khía cạnh khác nhau ở trong sách đó. Thứ nhất là khía cạnh văn chương, thứ hai là nội dung, và thứ ba là sứ điệp hay là thông điệp của cái sách. Of course, we won't be able to talk about everything in each one of these areas. Tất nhiên chúng ta sẽ không thể nói về tất cả mọi thứ trong tất cả những lĩnh vực đó. But hopefully we'll talk about enough that it will help you understand the gospel better and help you be a better reader of that gospel. Nhưng mà hy vọng rằng là chúng ta sẽ nói đủ thông tin để giúp cho chúng ta hiểu cái sách phúc âm đó một cách tốt hơn. Now, so we're first turning our attention to the composition of the Gospel of Mark. Và trước hết thì chúng ta sẽ chú ý đến khía cạnh văn chương của sách Tin lành theo Mark, sách phúc âm theo Mark. Each time we study a gospel, we will ask several questions about its composition. Hay là thành phần của sách. Mỗi khi mà chúng ta nói về một cuốn sách nào đó thì chúng ta sẽ đặt ra một số những câu hỏi khác nhau. The first of these questions is who wrote it? Liên quan đến khía cạnh tức là về cuốn sách này như là một cái tác phẩm văn học, như là một văn chương, thì cái câu hỏi thứ nhất được đặt ra đó là ai là người viết sách này? The answer that has historically been given to this question is John Mark. Về mặt lịch sử thì cái câu trả lời cho sách Tin lành theo Mark này được đưa ra đó là Jean Mark chính là người viết sách Tin lành này. The ascription of authorship is based on the title that was given to the gospel sometime after its composition. Cái quyền tác giả mà được đưa ra trong cái tựa đề, trong cái tiêu đề của các sách phúc âm là đôi khi được đưa ra sau khi nó đã được viết một thời gian. And it's also based on the testimony of church leaders from the second and third centuries after Christ. Và đôi khi là cũng được dựa trên lời chứng của những người lãnh đạo hội thánh vào thế kỷ thứ 2 hoặc thế kỷ thứ 3 sau đấng Christ, sau Chúa. Now, what do we know about John Mark? Vậy chúng ta biết những gì về Jean Mark? Well, we don't know a whole lot, but we know a few things. Chúng ta thực ra không biết nhiều, nhưng mà chúng ta biết một vài điều về Jean Mark. We know that he was from Jerusalem. Chúng ta biết rằng Jean Mark là người đến từ Jerusalem. The early leaders of the church tell us that he was a helper to Peter. Những người lãnh đạo thời đầu của hội thánh cho chúng ta thông tin rằng Jean Mark là cái người giúp đỡ của Phi-rơ.
Acts tells us that he was related to Barnabas. Sách Công vụ thì cho chúng ta biết rằng ông là người có họ hàng với lại Barnabas. Acts also shows us that he was known to Paul and to Luke. Và đồng thời chúng ta cũng biết rằng ông là người biết Phaolô, quen biết Phaolô và Luca. These facts make it entirely possible that John Mark is the author of the gospel. Những dữ kiện đó cho chúng ta thấy cái việc Jean Mark là tác giả của sách Tin lành này là hoàn toàn khả thi. But some scholars are suspicious of the patristic evidence. Mặc dù vậy thì có một số học giả cũng hoài nghi về bằng chứng này. They believe that the church had a vested interest in connecting the gospel with John Mark. Họ tin rằng là ở hội thánh thời đầu đã có một cái lợi ích nào đó khi mà muốn kết nối sách Tin lành này cùng với lại Jean Mark và mở rộng ra là kết nối với Phi-rơ. The reason is because if they could connect it with John Mark, then they could connect it with Peter. Bởi vì lý do là nếu như họ có thể kết nối sách Tin lành này với lại Jean Mark thì họ có thể kết nối nó với lại Phi-rơ. These scholars contend that the gospel likely comes from another source. Và những học giả này cho rằng cái sách Tin lành này có lẽ là đến từ một cái nguồn khác. Either another person named Mark or an anonymous source. Hoặc là từ một người khác cũng tên là Mark, hoặc là từ một cái nguồn vô danh nào đó. Both possibilities seem to be unlikely. Tuy nhiên cả hai cái khả năng đó đều có vẻ không có cơ sở. For one thing, the early church would have been far more likely to ascribe the gospel directly to Peter rather than to one of his followers. Cái lý do thứ nhất đó là hội thánh đầu tiên có lẽ thích kể cái quyền tác giả của cái sách Tin lành này trực tiếp cho Phi-rơ hơn là cho một trong những người đi theo ông. And let me explain. The reason that they would want to connect the gospel with Peter is because Peter was obviously an eyewitness of Jesus's ministry. Yeah. Vâng, để tôi giải thích thì cái lý do họ muốn kết nối sách Tin lành này với Phi-rơ tất nhiên đó là bởi vì Phi-rơ chính là cái người nhân chứng trực tiếp chức vụ của Chúa Giêsu. The second reason why skepticism about John Mark's authorship of the Gospel of Mark is unwarranted is this. Cái lý do thứ hai khiến tại sao những cái hoài nghi về quyền tác giả của Jean Mark đối với sách Tin lành này là không có cơ sở, đó là vì lý do như sau. British scholar Richard Bauckham has shown that the geographical details found in the Gospel reflect deep familiarity with the geography of Galilee. Một học giả người Anh tên là Richard Bauckham đã cho thấy rằng là những cái chi tiết về mặt địa lý được tìm thấy trong sách Tin lành này phản ánh một cái sự rất là quen thuộc với lại địa lý của vùng Galilee, và Phi-rơ là cái người có cái sự quen thuộc ấy, và địa lý của khu vực Jerusalem và Jean Mark là người có cái sự quen thuộc ấy, nhưng mà ít quen thuộc hơn với lại những cái khu vực khác. Now, why is this important? Tại sao điều này lại cũng quan trọng? Because Peter was from Galilee and John Mark was from Jerusalem. Bởi vì Phi-rơ là đến từ Galilee, còn Jean Mark thì là đến từ Jerusalem. So, the level of geographic detail would fit the gospel having been written by John Mark based on Peter's testimony. Và vì vậy cho nên các cái chi tiết về mặt địa lý ở trong sách Tin lành này cho chúng ta thấy cái cơ sở để thực sự có thể tin rằng Jean Mark chính là người viết sách Tin lành này dựa trên những gì mà Phi-rơ dựa trên cái nguồn thông tin từ Phi-rơ cung cấp. The next question to be addressed is, when was it written?
Câu hỏi kế tiếp mà chúng ta cần phải đặt ra đó là sách này được viết khi nào, thời điểm viết. As your text as your textbook notes in a pretty large amount of detail, 4 possible dates have been proposed. Như trong sách giáo khoa của các bạn có trình bày một cách khá là chi tiết thì có 4 cái phương án về thời điểm viết sách này đã được đề xuất. Some scholars date Mark to around 40 AD. In other words, 10 to 15 years after Jesus died. Yeah. Một số học giả thì đề xuất là cái ngày, thời điểm viết sách này là vào khoảng năm 40 sau công nguyên, có nghĩa là chỉ khoảng 10-15 năm sau khi Chúa Giêsu bị chết. Some scholars date it to the mid-50s. Một số học giả thì lại đề xuất cái ngày tháng là vào khoảng giữa những năm 50. Some scholars date it to the mid to late 60s. Một số những học giả thì lại đề xuất là vào giữa những năm hoặc là cuối những năm 60. And some scholars date it to the early to mid 70s. Và một số học giả khác thì đề xuất là vào đầu hoặc là giữa những năm 70. Two factors will influence how one dates this gospel. Có hai cái yếu tố nó sẽ ảnh hưởng trên cái cách xác định thời điểm viết của sách này. They include how one evaluates the patristic evidence. Cái thứ nhất là nó liên quan đến việc một người sẽ đánh giá những cái bằng chứng các cái bằng chứng của các cái giáo phụ như thế nào. And how large a role one believes the actual situation of the gospel played in its content. Cũng như là cái việc một người tin rằng là cái can you repeat the last sentence, please? The other factor in how it will be dated, how you judge the dating will be how large a role you think the actual situation in which the gospel was written plays in determining its content. Is that clear? Okay, như vậy là có hai cái yếu tố nó sẽ ảnh hưởng trên cái việc xác định thời điểm viết của sách này. Cái thứ nhất là bằng chứng của các giáo phụ thì nói gì, và cái thứ hai đó là một người cho rằng là cái vai trò của cái hoàn cảnh thực tế của sách Tin Lành này đóng vai trò đến mức độ như thế nào trên nội dung của nó. The patristic evidence, that is the evidence of the early church leaders, is divided. Bằng chứng của các giáo phụ thì khá là khác nhau. Tại vì có một số tác giả thì lại cho rằng là Mark viết sách này khá sớm, khi Führer vẫn còn đang sống. Some authors thought that Mark wrote his gospel while Peter was still alive. Đó, một số thì tác giả thì lại cho như vậy là Mark viết sách Tin Lành này khi mà Führer vẫn còn đang sống. Others thought that Mark only wrote after Peter had died, and Peter died in 64 AD. Người khác thì lại cho rằng là Mark viết sách này sau khi Führer đã chết, mà Führer chết là vào năm 64 sau công nguyên. As we will discuss more fully below, the Gospel of Mark takes suffering as one of its main themes. Như chúng ta sẽ bàn luận kỹ hơn ở dưới đây, sách Tin Lành theo Mark có thể nói coi cái vấn đề về sự chịu khổ là một trong những cái chủ đề của mình, chủ đề chính của mình. If one argues that this theme was brought to the forefront of Mark's writing because his own community was under attack, this would suggest a date in the mid-60s to early 70s. Và vì vậy cho nên nếu như một người cho rằng đây là một trong những cái chủ đề nổi trội của những gì mà Mark viết, vì chính cái cộng đồng của ông đang bị tấn công, thì cái điều đó sẽ gợi ý cái thời điểm viết sách này là vào khoảng giữa những năm 60 đến đầu những năm 70.
hoặc cùng lắm thì có lẽ là đầu những năm 40. The other possibility, by the way, is that it could have been the early 40s if suffering of the community was the major theme. Đó, nếu như mà cái sự chịu khổ là một cái chủ đề chính của sách Mark. But this latter possibility is less likely. Nhưng mà cái thời điểm mà đầu những năm 40 thì có lẽ là ít khả năng hơn. However, if this gospel derives its theme, the theme of suffering, purely from Jesus' teaching, no such specific dating would be needed. Tuy nhiên, nếu như sách Tin Lành này lấy cái chủ đề của mình chỉ thuần túy từ những gì mà Chúa Giêsu đã dạy, thì cũng không nhất thiết là cần phải có một cái ngày xác định thời điểm viết một cách thật là chính xác. The majority of scholars date the book to the late 60s. Đa số các học giả cho rằng cái thời điểm viết sách này là vào cuối những năm 60. But I think this is unnecessary given the date of Peter's death and the possible dates for Paul's death. Nhưng mà tôi thì nghĩ rằng là đó là điều không nhất thiết là phải là như vậy. Nhất là khi mà chúng ta biết cái thời điểm qua đời của Führer và cái thời điểm mà có thể là thời điểm qua đời của Phaolô nữa. Và vì vậy cho nên tôi đề xuất là cái sách này được viết vào khoảng giữa những năm 60. I propose a date in the mid-60s, although I am perfectly happy to accept an earlier date as well. Yeah. Và tôi đề xuất như vậy, mặc dù là tôi cũng rất là thỏa mãn thôi nếu như mà người ta đưa ra cái thời điểm viết sách này một cách sớm hơn. Third, the third question that we want to address in terms of the book's composition, where was the gospel written? Cái điểm thứ ba mà chúng ta muốn nói tới trong cái khía cạnh văn chương của sách này, những cái lĩnh vực liên quan đến văn chương của sách này, đó là cái sách này được viết tại đâu? If one accepts that John Mark wrote the book, Rome is the most likely place of authorship. Nếu như một người mà tiếp nhận cái quan điểm của truyền thống cho rằng Jean Mark là người viết sách Tin Lành này, thì có lẽ là Roma có lẽ chính là cái nơi mà sách này được viết. Some scholars have argued that it was written in Syria or even in Galilee. Một số học giả đã cho rằng sách này được viết ở tại Syria hoặc là thậm chí là tại Galilee. Their proposals are based on the rural and oral quality of the gospel. Những cái đề xuất của họ được đặt cơ sở trên cái chất lượng hay là cái văn chương của sách phúc âm này, nó mang tính chất thôn quê và truyền khẩu. If, however, Peter is the real source of much of the content of this gospel, then no such change in location is necessary. Tuy nhiên, nếu như Führer là cái nguồn thực sự của phần lớn nội dung của sách Tin Lành theo Mark, thì không nhất thiết là phải có cái sự thay đổi như vậy về mặt địa điểm viết sách. Especially if, as the early church leader Papias claimed, Mark was really getting his information from Peter's sermons. Đặc biệt nếu như mà các giáo phụ thời đầu của hội thánh đã cho rằng là Jean Mark nhận được phần lớn thông tin của mình là từ những bài giảng của Führer. This would have given the gospel that he wrote a distinctively oral character. Và điều đó chắc chắn là sẽ khiến cho cái Tin Lành của Mark viết nó có tính chất, văn chương của nó có tính chất văn nói nhất định. The most difficult questions to answer for any gospel are: to whom was it written and why was it written? Cái câu hỏi khó nhất đối với tất cả các sách Tin Lành lại là cái câu hỏi về việc là sách đó được viết cho ai và vì sao sách đó được viết.
The reason is simple. With perhaps the exception of the Gospel of John, these documents do not tell us why they were written or to whom they were written. Cái lý do rất đơn giản thôi, đó là có lẽ ngoại trừ là trường hợp sách Tin lành theo Răng, còn tất cả những cái sách Tin lành còn lại thì đều không cho chúng ta biết là tại sao chúng được viết và chúng được viết cho ai. We must infer this information from the content and message of the gospel. Và vì vậy cho nên chúng ta phải tìm cách để rút ra những cái thông tin này từ nội dung và từ sứ điệp của sách Tin lành. But this is where things get kind of sticky. Nhưng đó là khi mà vấn đề có vẻ như trở nên khó khăn. Because when we use the reconstruction that we derive from the gospel's content and message to interpret that content and message, the process becomes circular. Yeah. Bởi vì nếu như bây giờ mà chúng ta lại sử dụng cái việc tái xây dựng, tái cấu trúc những cái gì mà chúng ta nhận được từ nội dung và sứ điệp của sách Tin lành, để rồi lại dùng cái đó mà giải nghĩa nội dung và sứ điệp của sách Tin lành, thì như vậy là chúng ta đang lý luận luẩn quẩn hay là lý luận vòng tròn. And then we have the added complication of Jesus himself. Ngoài ra bây giờ chúng ta lại có một cái sự phức tạp thêm nữa là từ chính Chúa Giêsu. It is entirely possible that any given emphasis preserved in one of the Gospels is there precisely because it was important to Jesus. Đó là bởi vì một việc hoàn toàn có thể là cái sự nhấn mạnh được những cái sự nhấn mạnh nhất định mà được giữ ở trong các sách Tin lành đó, nó có ở tại đó chính là bởi vì đó là điều mà Chúa Giêsu cho là quan trọng. Cho nên là sách Tin lành đó nhấn mạnh đến cái điểm đó. This could be true regardless of whether or not a particular teaching was important to the church of John Mark's day. Và điều đó có thể đúng như vậy, bất chấp là cái sự dạy dỗ đó nó có quan trọng hay là không quan trọng đối với hội thánh vào thời của Mark. Nhưng mà nếu như Chúa Giêsu coi nó là quan trọng thì tác giả lại vẫn cứ coi nó là một cái đề tài quan trọng và trình bày trong sách Tin lành của mình. Nevertheless, it seems fruitless to deny the possibility that some connection exists between the content and message of Mark's gospel and the situation in which it was written. Mặc dù vậy, có thể nói rằng khó mà phủ nhận cái khả năng là có một cái sự kết nối nào đó giữa nội dung và sứ điệp của Tin lành Mark với lại cái tình hình, với lại cái tình huống mà sách Tin lành này được viết trong đó. Most scholars think that the Gospel of Mark was written for the author's own congregation. Đa số các học giả cho rằng Tin lành theo Mark được viết cho cái đối tượng, cho cái cộng đồng chính tác giả. And they think that it was written to address the urgent reality of persecution. Đó là sách Tin lành này được viết để đề cập đến một cái thực trạng bắt bớ cấp bách lúc bấy giờ. Mark's point then was to remind his community that Jesus himself had suffered. Như vậy cái ý chính của Mark đó là nhắc nhở cho cộng đồng của mình biết rằng chính Đức Chúa Giêsu đã chịu khổ, đã chịu thương khó. That Jesus had predicted that his followers would suffer. Và Chúa Giêsu đã tiên báo trước rằng những kẻ theo Ngài thì cũng sẽ phải chịu khổ. And that suffering for the sake of Jesus was not an ignoble outcome. Và sự chịu khổ vì cớ Chúa Giêsu đó là cái kết quả không thể tránh khỏi. Rather, it was the natural outworking of the community's commitment to follow Jesus.
Xin lỗi, tức là cái sự chịu khổ vì cớ Chúa Giêsu không phải là cái kết quả, hậu quả không thể tránh khỏi, mà đó là cái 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 hệ quả tất nhiên của một cái lòng cam kết của cộng đồng để đi theo Chúa Giêsu. Okay, let's turn our attention to the content of the gospel. Bây giờ thì chúng ta sẽ chú ý đến nội dung của sách Mác. Of course, we can't talk about everything that is in the Gospel of Mark. We'd be here all day. Tất nhiên chúng ta sẽ không thể nói về tất cả mọi điều có trong sách Mác, tại vì nếu mà như vậy thì có lẽ chúng ta sẽ phải ở đây cả ngày. So we need to try to figure out a way to get out this in a way that's manageable. Nhưng tuy nhiên thì chúng ta cũng sẽ phải cố gắng để nói về những cái nội dung mà khiến cho chúng ta cảm thấy khiến cho sách Tin Lành này thật sự là ý nghĩa. So what we'll do is we'll talk about the structure of the gospel. Điều mà chúng ta sẽ làm đó là chúng ta sẽ nói về cấu trúc của sách Tin Lành. Then we will talk about some distinguishing features of the gospel. Sau đó chúng ta sẽ nói về những cái điểm đặc trưng của sách Tin Lành này. And then we will talk about just a very few key texts within the gospel. Và sau đó thì chúng ta sẽ nói về một số những cái đoạn văn then chốt của sách Tin Lành này. So let's begin by talking about the structure of the gospel. Trước hết chúng ta bây giờ sẽ nói về cái cấu trúc của sách. Now, setting out the structure of the gospel really helps us sort of get our heads around what's actually there. Đưa ra được cái cấu trúc hay là cái dàn ý đại cương của sách thực sự là sẽ giúp cho chúng ta hiểu được là trong sách đó nói tới cái gì. But any good scheme of how a gospel is structured will also help us understand the kinds of things that gospel is trying to communicate. Yeah. Và khi mà hiểu được cái cấu trúc của sách thì cũng sẽ giúp cho chúng ta hiểu được là sách Tin Lành đó đang muốn truyền đạt cái sứ điệp gì. Now, your textbook will give you a basic outline of the structure of Mark's gospel. Và sách giáo khoa của các bạn cũng sẽ cung cấp cho các bạn một cái dàn ý hay là cái cấu trúc cơ bản của sách Tin Lành theo Mark. But I want to give you another one from a different scholar, just so you can have something to compare it with, and it may help you really understand what's going on in this gospel. Nhưng tôi muốn đưa cho các bạn một cái dàn ý, một cái cấu trúc từ một cái học giả khác, từ một cái tác giả khác, để cho các bạn có thể có cái sự so sánh nào đó. The structure that I'm going to give you comes from the British scholar Morna Hooker. Cái cấu trúc của sách Tin Lành Mark này mà tôi muốn đưa cho trình bày các bạn đến từ một cái nguồn là của một học giả người Anh tên là Morris Hooker. The first major section is the prologue, and she subtitles it "The Basis of Jesus's Authority." Cái phần đầu được gọi là phần giới thiệu, và tác giả này đặt tựa đề cho cái phần giới thiệu này đó là cơ sở cho thẩm quyền của Chúa Giêsu. And it covers chapter 1 verses 1 through 13. Và cái phần mở đầu này là ở trong chương 1 từ câu 1 đến câu số 13. The second section she calls authority at work. Cái phần 2 được nữ tác giả này gọi là thẩm quyền trong hành động. And she subtitles it Success and Opposition in Galilee. Và đặt cái tựa đề nhỏ là sự thành công và sự chống đối ở tại Galilee. And it runs from chapter 1 verse 14 through chapter 3 verse 6. Và nữ tác giả này đưa ra cái địa chỉ trong chương 1 từ câu 14 đến chương 3 câu 6 là ở dưới cái tiêu đề đó.
The third section she titles Truth Hidden and Revealed. Cái phần thứ ba được nữ tác giả này đặt tựa đề là lẽ thật được kín dấu và bộc lộ được và bày tỏ. She subtitles it Parables and Miracles. Tựa đề nhỏ là các ngụ ngôn và những phép lạ. And it covers chapter 3, verse 7 through chapter 6, verse 6. Và địa chỉ Kinh Thánh cho phần này là từ chương 3 câu 7 cho đến chương 6 câu 6. She titles the fourth section Hard Hearts and Lack of Faith. Phần thứ tư được tác giả này đặt tựa đề là những tấm lòng cứng cỏi và thiếu đức tin. And it stretches from chapter 6, verse 6 to chapter 8, verse 26. Phần này kéo dài từ chương 6 câu 6 đến chương 8 câu 26. The fifth section she entitles The Way of the Cross. Phần thứ 5 được nữ tác giả này đặt tựa đề là con đường thập tự. She subtitles it Teaching on Discipleship. Tựa đề nhỏ là sự dạy dỗ về môn đệ hóa. And it covers chapter 8, verse 27 through chapter 10, verse 52. Về việc làm môn đệ đó. Và phần này địa chỉ Kinh Thánh được tác giả đưa ra là từ chương 8 câu 27 đến chương 10 câu 52. The sixth section she titles The King Comes to Jerusalem. Phần 6 được nữ tác giả này đặt tựa đề là Đức Vua đến thành Jerusalem. And of course, when she refers to the king, she's talking about Jesus. Và tất nhiên khi tác giả nói đến Đức Vua đây là tác giả đang ám chỉ Chúa Giêsu. But his kingship is of a very different variety than many people expected. Nhưng mà cái sự làm vua của Chúa nó rất là khác so với lại sự chờ đợi của con người. And this section covers chapter 11, verse 1 through chapter 13, verse 37. Và phần này kéo dài từ chương 11 câu 1 cho đến chương 13 câu 37. The seventh section is the story of passion. Phần tiếp theo, phần thứ 7 có tựa đề là câu chuyện thương khó. And it covers chapter 14, verse 1 through chapter 15, verse 47. Và nó bao gồm từ chương 14 câu 1 cho đến chương 15 câu 47. And she entitles the last section The Epilogue. Và tác giả này đặt cái tựa đề cho cái phần cuối cùng là phần lời bạt, lời kết là sự phục sinh. She subtitles it The Resurrection. Vâng, đặt tựa đề nhỏ là sự phục sinh. And it covers chapter 16, verses 1 through 8. Nó bao gồm từ chương 16, trong chương 16 thôi, từ câu 1 cho đến câu 8. The only thing that I don't like about her structure Cái điều duy nhất mà tôi không thích trong cái cấu trúc mà nữ tác giả này đưa ra is the designation of chapter 16 as an epilogue. đó là khi bà coi cái chương 16 này như là cái phần lời bạt. Mark's description of the resurrection may be brief. Cái sự mô tả của Mark về sự phục sinh của Chúa có thể là ngắn ngủi. But in my opinion, it is the linchpin of his argument. It is what? The linchpin, the thing that makes the whole argument work. Okay. Nhưng mà theo tôi thì đó chính là cái phần mạnh nhất trong toàn bộ cái lý luận của Mark. It is the resurrection that shows that Jesus's suffering was not in vain. Chính cái sự phục sinh của Chúa Giêsu cho thấy rằng là cái sự thương khó, cái sự chịu khổ của Chúa Giêsu không phải là vô ích. Even though Jesus suffered, he was right, and he was right about God. Mặc dù Chúa Giêsu đã chịu khổ, nhưng mà Ngài đã phục sinh
Nhưng mà Ngài đã đúng, và Ngài đã đúng về Đức Chúa Trời. All right, let's move on to a brief discussion of some of Mark's distinguishing features. Và bây giờ chúng ta sẽ nói một cách rất là ngắn gọn về một số những điểm đặc trưng của sách Tin lành theo Mark. I mean, and these are not just, brilliant observations. They're just things that scholars have observed about Mark that are different than perhaps other Gospels. Đây là một số những điều mà các học giả đã quan sát thấy là sách Tin lành Mark khác so với có lẽ là khác so với các sách Tin lành khác. The first is the hurried nature of the gospel, of the narratives. Cái thứ nhất đó là tính chất vội vã trong cái của câu chuyện. It just seems like Mark is always saying, and immediately this happened, or and immediately that happened. Có vẻ như là Mark liên tục nói rằng là và điều này tức thì xảy ra, điều kia tức thì xảy ra. The second distinguishing feature is the roughness of Mark's Greek. Một cái nét đặc trưng nữa của sách Tin lành Mark đó là tính chất thô ráp trong tiếng Hy Lạp mà Mark sử dụng. As you know, the New Testament is written in Greek. Như các bạn biết là sách Tin lành theo Mark là được viết trong tiếng Hy Lạp. And Mark's Greek is kind of rough, or sometimes it can be difficult to interpret. Và cái tiếng Hy Lạp của Mark nó hơi bị thô và đôi khi là khó hiểu nữa. Now, the third, distinguishing feature explains why, at least in part, why Mark's Greek is rough. And I call it the use of Semitisms. Cái điểm khác biệt thứ ba là cái mà có lẽ cũng giải thích cái tính thô trong tiếng Hy Lạp của Mark, là cái điều mà tôi gọi là việc Mark sử dụng phong cách Semit. Now, what that means is that Mark's Greek looks like Hebrew in some ways. Not that his script is different, but he writes Greek in ways that resemble the way that you would write Hebrew. Ý muốn nói ở đây là Mark viết trong tiếng Hy Lạp theo kiểu tiếng Hebrew. Now, there's one that I didn't put on your list, and let's put it right under the use of Semitisms, and that's the use of Latinisms. Và một cái nữa mà tôi chưa có đề trong tài liệu của các bạn có thể ghi bổ sung vào ngay sau cái phần sau cái mục việc sử dụng phong cách Semit, đó là việc sử dụng tiếng Latin, phong cách Latin nữa. Sometimes Mark's Greek looks a little bit like Hebrew. Sometimes Mark's Greek looks a whole lot like Latin. Có chỗ thì tiếng Hy Lạp của Mark lại giống tiếng Hebrew, có chỗ thì tiếng Hy Lạp của Mark lại giống tiếng Latin. Now, the next distinctive feature may require a little bit of explanation. Cái nét khác biệt thứ ba nữa của sách Tin lành Mark có lẽ nó đòi hỏi phải được giải thích một chút. A German scholar of the early 20th century observed that Mark has this practice that he called the messianic secret. Một học giả người Đức ở đầu thế kỷ thứ 20 đã đưa ra một cái quan sát, cái mà ông gọi là trong sách Mark có cái được gọi là bí mật của Đấng Messi. What he meant by this was that sometimes, in fact, very often in Mark, Jesus would tell people not to let anybody know that he was the Messiah. Hàm ý của học giả này đó là trong sách Tin lành theo Mark, Chúa Giêsu đôi khi mà thực tế là còn thường xuyên nữa nói với người ta rằng là đừng cho người ta biết, đừng cho người khác biết rằng Ngài là Đấng Messi. Now, lots of reasons have been proposed for why this is such a big theme in Mark's Gospel. Có nhiều những cái đề xuất người ta đưa ra là tại sao lại như vậy ở trong sách Tin lành Mark. But I think what makes the most sense is the proposal that basically people who followed Jesus didn't understand what
what Jesus was going to do as Messiah. Yeah. Nhưng mà tôi nghĩ rằng cái đề xuất mà có lý nhất đó là những cái người đi theo Chúa Giêsu lúc bấy giờ cũng đã không hiểu là Chúa Giêsu sẽ làm cái gì như là một đấng Messi. As we'll talk about tomorrow, they expected him to be a conquering king that fulfilled all of those hopes that we talked about earlier, you know, the hope for vengeance and the hope for restoration and all that. Ngày mai chúng ta sẽ nói nhiều hơn, nhưng mà như chúng ta đã biết đó là những người đi theo Chúa đều hy vọng rằng Ngài sẽ đáp ứng những kỳ vọng của họ về đấng Messi như là một cái vị vua bách chiến bách thắng, để thỏa mãn những cái hy vọng như là báo thù, như là khôi phục quốc gia, vân vân. But Jesus understood that his role included suffering. Nhưng mà Chúa Giêsu thì lại hiểu về vai trò của mình là bao gồm cả cái phần chịu thương khó. And that didn't fit the way a lot of people thought about the Messiah. Và cái điều đó nó không thích hợp với cái cách mong đợi của nhiều người về đấng Messi. The last two distinctive features of Mark are related to one another. Hai cái điểm mà khác biệt khác nữa của sách Tin lành theo Mark nó có liên hệ với nhau. Mark regularly contrasts outsiders who believe with disciples who do not understand. Mark thường xuyên tương phản những cái người ngoài hay là dân ngoại hay là người ngoài mà tin với lại những môn đồ nhưng mà lại không hiểu. For Mark, you know, it's especially this last point is really interesting, because for Mark, the disciples just don't ever quite understand what he is doing, and yet there are certain. Đối với Mark, đặc biệt là cái điểm cuối cùng rất là thú vị. Đối với Mark thì có vẻ như là các môn đồ của Ngài đã chẳng bao giờ thực sự hiểu cái điều mà Chúa Giêsu đã và sẽ làm. And yet there are certain people, like a Roman centurion or a non-Jewish woman, who just believe in Jesus, and they just show such obvious faith. Ấy vậy mà có những cái người ngoài, chẳng hạn như là thầy đội La Mã hay là một số những cái người phụ nữ mà không phải là người Do Thái, mà họ đơn giản là đã tin vào những gì mà Chúa Giêsu làm. Okay, let's talk a little bit. Let's do it quick, but let's talk a little bit about some key texts. Now, there are other important texts besides the ones I'm going to talk about, but let's talk about these and just kind of get our feet wet thinking about Mark. Bây giờ chúng ta sẽ nói một cách rất là ngắn gọn thôi về một số những cái đoạn văn then chốt. Nó là còn nhiều đoạn văn then chốt hơn những đoạn này, nhưng mà chúng ta sẽ nói một cách rất là ngắn gọn về một vài đoạn thôi. All right. The first of these key texts that we're going to talk about is Mark chapter 1 verses 1 through 4 and verses 14 through 15. Những cái đoạn văn then chốt đầu tiên mà chúng ta sẽ nói tới đó là Mark chương 1 từ câu 1 đến câu 4 và câu 14, câu 15. Notice there at the beginning of verse 1, the beginning of the good news about Jesus, the Messiah, the Son of God. Hãy để ý cái câu mở đầu của sách Tin lành Mark, đó là khởi đầu, ban đầu của Tin lành về Đức Chúa Jesus Christ, con Đức Chúa Trời. This use of the word beginning, this description of everything that happens in Mark's gospel as the beginning of the good news, along with Mark's ending, it implies that there's something more to the good news, that it invites us as the readers of Mark into the story of what Jesus is doing. Cái việc sử dụng cái từ khởi đầu này hay là ban đầu này mà Mark đã sử dụng ngay trong cái phần mở đầu của Tin lành của mình nhé, nó là một cái sự mời gọi đến với một cái điều gì đó lớn hơn. Now, another thing to point out of this passage is that Mark tells us
who Jesus is from the very beginning of his gospel. Một điều nữa đó là Mark ngay từ lúc khởi đầu của sách Tin lành của mình đã nói cho chúng ta biết liền là Chúa Giêsu là ai. And he does so, how? By using the Old Testament. Và Mark làm điều đó bằng cách nào? Bằng cách là sử dụng Cựu Ước. In other words, you can't really make sense of what Mark is doing unless you understand the hopes that are envisioned in Isaiah. Hay nói cách khác là bạn sẽ không thể sử dụng được cái điều you meant Jesus did, right? Not Mark did, right? Yeah. Well, Mark as a writer, not Jesus is the one who does all of this, but Mark is writing this in light of what Jesus is doing as prophesied in Isaiah. Anh nói cách khác là bạn sẽ không thể hiểu được cái điều mà Mark đang trình bày ở đây nếu như mà không hiểu được cái viễn cảnh về Đấng Messi mà sách Esai đã đưa ra. Third, John preaches baptism that produces forgiveness. Điểm thứ ba là Giăng đã giảng phép báp têm dẫn đến sự tha tội. Now, isn't that interesting? Phải thật là thú vị. If you've read your Old Testament, you know that there's no such thing as baptism, really, in the Old Testament. And to whatever extent that there are ritual washings, they don't accomplish forgiveness. Vâng, và chúng ta thấy rằng là trong Cựu Ước thì hoàn toàn không có cái được gọi là phép báp têm. Và các cái nghi thức thanh tẩy ở trong Cựu Ước cũng không phải là cái mà dẫn đến sinh ra sự tha thứ. And yet, Jesus affirms what John is doing. Mặc dù vậy thì Chúa Giêsu đã xác nhận những điều gì mà Giăng làm. What is, here's something for you to think about. Is Mark saying, in the way that he's constructed his gospel, that forgiveness cannot be found in the temple and its sacrificial practices? Would you like me to repeat that? Yeah. Okay. Think about this. Is Mark saying that forgiveness cannot be found in the temple and its sacrificial practices? Okay. Is that what Mark is doing here in this passage? Yeah. Có phải là Mark đang nói rằng sự tha thứ không thể được tìm thấy ở trong cái việc dâng của tế lễ ở trong đền thờ hay sao? Now, another interesting point out of this passage is that John affirms Jesus's superiority. Một điểm thú vị nữa ở trong đoạn này đó là Giăng thì lại khẳng định sự trội hơn của Chúa Giêsu. And then, just like John, Jesus preaches repentance and the kingdom of God. Và sau đó cũng giống hệt như là Giăng, Chúa Giêsu thì đã rao giảng về sự ăn năn và nước Đức Chúa Trời. Another set of interesting passages can be found in 1, 21 through 27 and 2, 1 through 12. Một số những đoạn kinh thánh khác gọi là then chốt khác đó cũng có thể được tìm thấy trong Mark chương 1 từ câu 21 đến câu 27 và chương 2 từ câu 1 đến câu số 12. Notice that the demons know who Jesus is. Hãy để ý ở trong những cái đoạn này đó là ma quỷ lại biết Chúa Giêsu là ai. The people wonder who Jesus is. Con người thì lại tự hỏi Giêsu là ai. And the leaders are blind to who Jesus is. Dân chúng thì băn khoăn Giêsu là ai, còn những người lãnh đạo thì lại bị hoàn toàn mù lòa với việc Chúa Giêsu là ai. And here, Jesus exercises authority both over demons and the Sabbath. Và ở đây Chúa Giêsu thực thi cái thẩm quyền của mình trên cả ma quỷ lẫn trên ngày Sa-bát.
what does this say about who Jesus is? Và cái điều đó cho chúng ta biết điều gì, nói cho chúng ta biết điều gì về việc Chúa Giêsu là ai? And as if to emphasize that point, Jesus extends John's ministry of forgiveness. Và như là để mở rộng cho cái điểm đó thì Chúa Giêsu lại còn, như là để nhấn mạnh cho cái điểm đó, Chúa Giêsu lại còn mở rộng cái chức vụ tha thứ của Giăng Báp Tít. This time, ministry is not mediated through a ritual like baptism. Lần này thì cái chức vụ ấy không được thực thi qua những cái phương tiện như là phép báp têm. Instead, Jesus pronounces forgiveness directly. Mà thay vì đó, Chúa Giêsu đã công bố sự tha thứ trực tiếp. And just a little closing note here on this passage, Jesus demonstrates that physical health is not the most important thing. Và một cái lưu ý chốt nữa ở trong những cái đoạn này, đó là Chúa Giêsu cho thấy rằng cái sức khỏe về mặt thể lý, thể xác không phải là điều quan trọng nhất. In chapter 2, verses 1 through 12, the paralyzed man's friends bring him there because he's paralyzed and needs to be healed. Trong chương 2 từ câu 1 đến câu 12, những người bạn của cái người bị liệt đã đưa người liệt đến đó bởi vì anh ta bị liệt và cần được chữa lành. But that isn't what Jesus does first. Nhưng đó lại không phải là điều Chúa Giêsu làm trước hết. Jesus affirms that the man's most important need is to be forgiven. Chúa Giêsu khẳng định rằng cái nhu cầu lớn nhất của con người đó là cần được tha thứ. Okay. Now, let's I know we're running short on time, but let's move to chapter 5, verses 1 through 20. Tôi biết là đã bị hết giờ rồi, nhưng mà chịu đựng thêm một chút nữa, chúng ta chuyển sang Mác chương 5, câu 1 đến câu 20. The first thing we want to point out of this passage is that the demons know something that the disciples don't. Điều đầu tiên chúng ta nhận thấy ở trong cái đoạn này đó là ma quỷ biết một số những điều mà các môn đồ không biết. At the end of the previous scene, the disciples are asking one another, "Who is this man?" Trong phần cuối của cái cảnh trước đó, các môn đồ đã hỏi nhau rằng người này là ai. But the demons who have possessed this man in the land of Gerasenes, they know exactly who he is. Nhưng mà ma quỷ là những cái kẻ đã ám vào cái người này thì lại biết chính xác Chúa Giêsu là ai. Now, in this passage, Jesus extends his ministry in surprising ways. Và trong những cái đoạn này, trong đoạn này thì Chúa Giêsu đã mở rộng chức vụ của Ngài trong những cái cách rất là kinh ngạc. The man may have been a Gentile. Một con người có thể là người ngoài. And the reason that we say that is Người because đàn ông này có thể là người ngoài. the reason that we say that he may be a non-Jew is because of where this area is located around the Sea of Galilee. Yeah. Và cái lý do chúng ta nói như vậy tại vì chúng ta biết cái vùng này nó nằm ở đâu ở xứ Galilee. It was an area where a lot of Gentiles or non-Jews lived. Và chúng ta biết rằng là vào thời vào cái thời đó thì đây là cái khu vực mà những người không phải là người Juda sống ở tại đó. The man is religiously unclean. Rồi cái người đàn ông này là cái người mà ô uế về mặt tôn giáo. This is true not only because he's possessed by demons, but also because he's been hanging out in a graveyard. Không chỉ là anh ta là người bị quỷ ám, nhưng mà anh ta lại còn là người sống ở nghĩa địa nữa. And the man is socially isolated. Và cái người này là người bị cô lập về mặt xã hội. So, what does Jesus do for this man? Và Chúa Giêsu đã làm gì cho cái người đàn ông này? He heals his mind.
Ngài chữa lành cho tâm trí của người đàn ông này. He gives him the ability to be right with God again. Ngài cho anh ta cái khả năng lại có thể được ở trong mối quan hệ He gives đối him trọng với Đức Chúa Trời. He gives him the opportunity to be brought back into society. Ngài cho anh ta cái cơ hội được mang trở lại, được đưa trở lại vào trong xã hội. And notice at the very end, he sends him out on kingdom business. Và lưu ý ở ngay phần cuối cùng thì Ngài đã sai anh ta đi để làm công việc của nước Đức Chúa Trời. Jesus does all of this for this man simply by casting these demons out of him. Chúa Giêsu đã làm tất cả những điều này cho cái người đàn ông này đơn giản bằng cái việc là đuổi quỷ khỏi cái người đó. All right, let's turn our attention to Mark chapter 8. Chúng ta bây giờ hãy lưu ý một chút đến sách Mác chương 8. Now, in this passage, Jesus asks his disciples, "Who do people say that I am?" Trong đoạn này chúng ta thấy rằng Chúa Giêsu đã hỏi các môn đồ của Ngài rằng người ta nói ta là ai? Peter makes the right affirmation. Phi-rơ đã có một cái sự khẳng định đúng. But he has the wrong understanding of what that affirmation means. Nhưng ông lại hiểu không đúng về việc là cái khẳng định như thế thì nó có nghĩa như thế nào. Peter says that Jesus is the Messiah. Vì Phi-rơ nói rằng Chúa Giêsu là Đấng Mê-si-a. But when Jesus starts to explain what being the Messiah means, nhưng khi Chúa Giêsu bắt đầu giải thích rằng Đấng Mê-si-a thì có nghĩa là như thế nào. now in turn, Jesus rebukes Peter. And did you notice the detail that Mark records? Và sau đó Chúa Giêsu chúng ta biết Ngài quả trách Phi-rơ, và nếu mình chúng ta để ý các cái chi tiết mà Mark có ghi lại. Jesus looks at his disciples. He sees them. Chúng ta thấy rằng Chúa Giêsu đã nhìn vào các môn đồ của Ngài, Ngài thấy họ. And then he rebukes Peter. Và sau đó Ngài quả trách Phi-rơ. We could say that Jesus rebukes Peter specifically because the disciples are watching. Chúng ta có thể nói rằng Chúa Giêsu đã quả trách Phi-rơ chính bởi vì là các môn đồ của Ngài đang theo dõi, đang quan sát. And Jesus knows that the disciples are going to follow where Peter leads. Và Chúa Giêsu biết rằng là các môn đồ sẽ đi theo sự lãnh đạo, sự hướng dẫn của Phi-rơ. More important, well, maybe not more importantly, but in addition, Jesus makes it clear that his mission is our mission. Hơn nữa là Chúa Giêsu đã nói rất rõ ràng rằng sứ mạng của Ngài sẽ là sứ mạng của chúng ta. The true disciple of Jesus will take up that mission. Và môn đệ thật của Chúa Giêsu thì sẽ tiếp tục cái sứ mạng ấy. Even at the cost of their own life. Thậm chí nếu như phải trả giá bằng sự sống của chính mình. Okay, let's look at Mark chapter 10, verses 13 through 31. Và bây giờ thì chúng ta sẽ xem ở trong sách Mark chương 10 từ câu 13 đến câu 31. Now, if Mark chapter 8, 26 through 38 is the turning point in Mark's gospel. Pardon? Okay, if Mark chapter 20, good grief, if it's late, if Mark chapter 8 is the turning point in his gospel, then Mark chapter 10 is the culmination of how Jesus talks about the kingdom of God. Nếu như Mark chương 8 là một cái bước ngoặt ở trong sách Tin lành theo sách Mark, thì Mark chương 10 có thể nói đây là cái sự kết thúc của những cái phần mà Chúa Giêsu dạy về vương quốc thiên đàng.
And in this passage, there is a great reversal. Và trong cái đoạn này ấy, thì có những cái sự tưởng như là mâu thuẫn. The rich, they're out, but Vì children are in. người giàu thì lại bị loại ra, còn con trẻ thì lại được vào trong. The point is that we don't want to be like this rich man who comes to Jesus. Ý muốn nói là chúng ta không muốn trở nên giống như là cái người giàu mà đã đến cùng với Chúa Giêsu đó. We want to be like the children who come Chúng to ta him. muốn trở nên giống như là con trẻ. Also, Ngoài Jesus ra, lovingly demands everything. Chúa Giêsu một cách yêu thương nhưng mà Ngài đòi hỏi tất cả mọi thứ. In his conversation with this rich man, Mark records that Jesus loves him. Trong cái cuộc trò chuyện của Chúa Giêsu với cái người trai trẻ giàu có này, Mark có ghi lại là Chúa Giêsu ngó người mà yêu. And it is out of his love that he demands everything. Yep. Okay. Finally, suffering is not the only destiny of the disciple. Và điểm cuối cùng trong cái đoạn này cho thấy rằng sự thương khó, sự chịu khổ không phải là cái số phận hay cái định mệnh duy nhất của các môn đồ. As much talk as there is about suffering, there is also blessing in this life. Mặc dù nói khá nhiều về cái sự chịu khổ hay sự thương khó, nhưng mà còn có phước hạnh trong cuộc sống này nữa đối với người theo Chúa. And there is blessing in the life to come. Và cũng có phước hạnh trong đời sẽ đến nữa. All right. It is about almost 20 minutes after 12. Bây giờ gần như là 12 giờ 20 rồi. And we still have a little bit of material to cover in Mark. And I think it would be a good time, and we're not going to be able to cover the rest of that today. So why don't we stop here and see if anyone has any questions? Yeah. Nhưng mà có lẽ là ngày hôm nay thì cái phần trình bày của tôi kết thúc ở đây. Và chúng ta có câu hỏi nào không? Có ai có câu hỏi nào không? Trung tâm nào có cái ô chắc là ngoài đường thì sao có ô che. I see an umbrella. Is it raining again? It's raining, I don't know. Where is it? It's open air class. Oh boy. Dạ, chắc là các trung tâm không có câu hỏi đúng không ạ? Dạ, nếu không có câu hỏi thì xin vẫy tay một cái để cho Trung tâm Hà Nội biết, để cho Trung tâm Hà Nội sẽ nói với thầy. Alo, xin có một chút ạ. Alo, xin có một chút ạ. Đó, bây giờ thì không phải câu hỏi nhưng mà xin thầy nói đôi lời về việc là thảo luận theo nhóm như nào để các trung tâm cũng rõ ràng, mặc dù có cái file kia khá rõ rồi nhưng thầy nói vài lời ấy. Okay, this is not a question, but they would like to know how you would like the discussion parts, the learning activities will be conducted. On those we have the notes already. Okay. So that's short introduction, instruction, please. Okay, for the discussion question? Yeah, the discussion. Okay. I just want you all to, and I don't care who does it, the site coordinator, whoever, just to throw out these questions to the group and let them talk about them, discuss them, answer them as they see fit. If a question just kind of flops and people look like, I don't understand this, you can move on to the next question. If a discussion really erupts out of that question, keep talking about it. You know, I just want you really thinking about these issues and talking with each other about them.
Tôi chỉ muốn các bạn suy nghĩ, cũng là trò chuyện với nhau thôi, thì cho nên là cái phần này thì là sẽ do cái người trưởng trung tâm điều hành. Và nếu có cái câu hỏi nào đó mà cuối cùng tất cả mọi người đều nói là ui chả hiểu cái câu này nói gì, thì chúng ta có thể bỏ qua câu đó và đến câu khác. Tóm lại là những cái câu nào mà có thể gợi lên cái phần thảo luận đó thì chúng ta có thể thảo luận về những cái câu hỏi như vậy. Yep. That's all, Dr. Berry? Yes, sir. Yeah. So no more questions. All right. Yeah. What do you say we be done, and I will see each of you tomorrow morning at 8 a.m. Vâng, như vậy là chúng ta xong cái phần trình bày lý thuyết của ngày hôm nay, và tôi sẽ gặp lại các bạn vào buổi ngày mai 8 giờ sáng. Yeah. Anh em lưu ý đúng 8 giờ để cho thầy bắt đầu đúng 8 giờ, chứ hôm nay thầy bắt đầu 8 giờ 20, thầy cho chúng ta muộn 20 phút luôn.